chị sẽ đọc tặng cho các bạn một bài thơ ở trong phần video clip này. Và chị rất là hy vọng các bạn nhỏ của chị sẽ yêu thích bài thơ này các em nhé. Bài thơ được mang tên là Anh chỉ sợ rồi trời sẽ mưa. Không biết là các bạn đã lắng nghe bài thơ này bao giờ chưa ạ? Đây là một bài thơ rất là nổi tiếng của nhà viết kịch Lưu Quang Vũ. Bài thơ như sau: Anh chỉ sợ rồi trời sẽ mưa, xóa nhòa hết những điều em hứa. Mây đen tới, trời chẳng còn xanh nữa, nắng không trong như nắng buổi ban đầu. Cơn mưa rào nối trận mưa ngâu, xóa cả dấu chân em về buổi ấy. Cối phai nhạt mùi hương bối rối, lá trên cành khô tan tác bay. Mưa cướp đi ánh sáng của ngày, đường chập choạng trăm mối lo khó gỡ. Thức chẳng yên, giờ giấc giấc ngủ, hạnh phúc con người mong manh mưa xa. Bản nhạc ngày xưa, khúc hát ngày xưa, tuổi thơ ta là nơi hiền hậu nhất. Dẫu đường đời lắm đổi thay mệt nhọc, tựa đầu ta nghe tiếng hát ru nhau. Riêng lòng anh không quên đâu, chỉ sợ trời mưa đổi mùa theo gió. Cây với lá người kia thay đổi cả, em không còn màu mắt xưa. Anh chỉ sợ rồi trời sẽ mưa, thương vườn cũ gãy cành và rụng trái. Áo em ướt để anh buồn khóc mãi, ngày mai chúng mình ra sao em ơi. Các bạn thân mến, đây là bài thơ Anh chỉ sợ rồi trời sẽ mưa. Bởi vì là tác giả Lưu Quang Vũ của chúng mình thì được biết tới với tư cách đầu tiên là tư cách của một nhà thơ mà. Chính vì vậy mà chị rất là muốn chia sẻ những bài thơ hay của tác giả này đến với các bạn. Và hy vọng là các bạn nhỏ của chị sẽ yêu thích bài thơ này và cũng sẽ có thêm những hứng thú để tìm hiểu về tác giả này các em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video clip tiếp theo. Bye bye.